Xin chào tất cả các bạn, mình là Quỳnh Nga, giám đốc của Học viện Natalie PMU and Academy. Quỳnh Nga nhận được rất là nhiều inbox của các bạn hỏi rằng Quỳnh Nga sử dụng loại máy phun xăm nào để phun mày, phun mí, phun môi và tạo sợi. Nên ngày hôm nay Quỳnh Nga sẽ làm video này để chia sẻ với các bạn về những loại máy phun xăm mà Quỳnh Nga đang sử dụng nhé. Thực ra thì Quỳnh Nga luôn nhấn mạnh với tất cả các bạn rằng để làm ra được một sản phẩm đẹp thì 70% đến từ yếu tố kỹ thuật, 30% còn lại đến từ yếu tố mực và máy. Cho nên các bạn hãy chú ý nhất vào yếu tố kỹ thuật cá nhân của các bạn nhé. Còn nếu như chúng ta có điều kiện về mặt kinh tế thì chúng ta có thể đầu tư những loại máy phun xăm chuyên dụng hơn cho từng vị trí. Đầu tiên Quỳnh Nga sẽ review cho các bạn về một loại máy rất thông dụng, đó chính là máy thần thánh tích điện, có tác dụng chỉnh kim và chỉnh số đi kèm. Với loại máy này thì nó sẽ có một cái nút bấm và có phần chỉnh tốc độ ở đây rất là tiện nhé. Đấy, các bạn có thể chỉnh được tốc độ to nhỏ tùy theo ý thích. Chỉnh kim cũng rất linh hoạt, máy cũng khá là êm nhá. Đây là loại máy mà các bạn học viên của Nga khi nhập học là sẽ được Nga cấp cái máy này để luyện tập cũng như là sử dụng trực tiếp cho khách luôn. Máy này thì là một sự lựa chọn vô cùng tuyệt vời với những bạn mới vào nghề, chưa có nhiều kinh phí, bởi máy này có tính đa năng trong quá trình sử dụng. Các bạn có thể vừa phun mày, phun mí và phun môi, đạt được hiệu quả rất là cao. Nếu như các bạn nghĩ rằng với một loại máy này khi mà mình làm kết quả nó không được đẹp, mình cần phải đầu tư nhiều loại máy khác để kết quả đạt được đẹp hơn, thì suy nghĩ đó thật sự khá là sai lầm. Bởi vì một con máy này có thể làm được tất cả các tính năng, quan trọng nhất vẫn là ở yếu tố kỹ thuật của các bạn. Khi mà các bạn đã có được cái điều kiện kinh tế tốt hơn, làm nghề, đã có thu nhập từ nghề, thì lúc này các bạn có thể đầu tư những cái loại máy chuyên dụng để mang đến những cái kết quả tối ưu hơn nhé. Đến một cái loại máy cũng thông dụng và phổ biến không kém, nó cũng là máy thần thánh, nhưng loại máy thần thánh này là loại máy thần thánh không tích điện. Kim thì chúng ta sẽ phải tự chỉnh bằng tay, và có loại thì nó sẽ tích hợp chỉnh tốc độ ở đằng sau, hoặc có những loại thì nó sẽ chỉ có một tốc độ thôi và các bạn phải cắm qua cái bộ ổn áp. Một số bạn khi mà lúc ban đầu thì đầu tư cái loại máy này thì cũng được. Tuy nhiên là Nga nhận thấy rằng máy thần thánh mà không tích điện này thì phun mày đẹp thôi, chứ còn phun môi và phun mí thì độ bám khá là kém và thời gian làm nó sẽ trở nên rất là lâu. Cho nên cái loại máy này chỉ phù hợp với kỹ thuật phun lông mày thôi nhé các bạn nhé. Còn các bạn sử dụng loại máy như Nga vừa chia sẻ là máy thần thánh tích điện thì làm được hết tất cả các kỹ thuật. Sau đó nếu như mình muốn phun mày tốt hơn và đẹp hơn thì các bạn có thể đầu tư thêm một loại máy nữa là máy thần thánh không tích điện, thì cái hạt của nó sẽ có cái độ tơi hơn, và máy này thì giá thành còn rẻ hơn cả loại thần thánh tích điện này nữa nhé. Đối với phun môi thì Nga thường sử dụng máy Jansun. Máy Jansun miết vào mực rất sâu và rất nhanh và màu bong ra cực kỳ đậm luôn. Tuy nhiên máy Jansun thì nó sẽ có một cái nhược điểm, đó chính là máy khá là khỏe. Nếu như chúng ta không sử dụng qua bộ ổn áp thì phun môi thường hay bị sưng. Chính vì thế Nga thường sử dụng máy Jansun kèm theo một bộ ổn áp. Ở đây trên video là ổn áp Aurora 2, là loại ổn áp mà Nga thường hay sử dụng. Bộ ổn áp Aurora này rất đa tính năng. Ngoài việc làm cho máy Jansun trở nên đều hơn thì có thể làm cho tất cả các loại máy khác chạy qua bộ nguồn này cũng đều trở nên ổn định nguồn điện. Cụ thể đó chính là Nga thường hay sử dụng máy thần thánh loại không tích điện, loại thường này, cắm qua bộ ổn áp Aurora giúp cho máy chạy êm hơn, hạt giải đều hơn và bám mực hơn. Đây là bộ ổn áp mà Nga vô cùng yêu thích, giá thành của nó khoảng hơn 1 triệu một cái bộ ổn áp này. Là các bạn có thể sử dụng được tất cả các cái loại máy cắm qua đây đều được ổn định nguồn điện, chạy đều và êm nhé. Quỳnh Nga sẽ sử dụng loại máy Black Pearl. Tất cả những loại máy mà Nga chia sẻ ở đây thì con máy này là con máy đắt nhất, tuy nhiên nó vẫn thuộc loại rẻ chán. Máy Black Pearl là một loại máy dạng kỹ thuật số nhé các bạn nhé. Sử dụng đầu kim đúc riêng biệt, kim lò xo, hạn chế sát thương cũng như là mực xuống sẽ rất đều, giúp cho các bạn dễ dàng nhìn được đường kim, làm sao để chúng ta có thể đi được sợi. Một điều mà Nga thích ở loại máy này đó chính là cái vật tư tiêu hao của nó khá là rẻ. Với một loại máy kỹ thuật số khá thông dụng
thì cái kim thay thế của nó rất dễ dàng tìm mua, cũng như là giá thành của một cây kim cũng không đắt, chỉ từ 10 cho tới 15.000 thôi, nhưng mà chất lượng rất là ổn định. Lò xo dập xuống khá là đều và mực xuống rất đều. Máy này có thể điều chỉnh được tốc độ một cách linh hoạt, máy chạy rất êm. Đây là một dòng máy mà Nga cực kỳ yêu thích. Nga đã từng sử dụng rất là nhiều những loại máy kỹ thuật số. Tuy nhiên Black Pearl là một loại máy mà Nga ưa chuộng nhất. Có những máy kỹ thuật số mà Nga đã từng sử dụng có giá trị rất đắt, chục triệu, thậm chí là nhiều chục triệu. Tuy nhiên về mặt chất lượng thì nó cũng khá là xem với loại máy Black Pearl này. Với những bạn mà kinh phí chưa có nhiều thì Black Pearl là một sự lựa chọn rất là tuyệt vời nhé các bạn nhé. Vừa rồi Quỳnh Nga vừa chia sẻ với các bạn về những loại máy phun xăm mà Quỳnh Nga thường sử dụng cho công việc của mình. Đây đều là những loại máy phun xăm khá thông dụng và phổ biến. Không có gì là bí mật ở đây cả. Quỳnh Nga luôn sẵn sàng chia sẻ với tất cả các bạn với mong muốn giúp các bạn có thể làm nghề ngày một tốt hơn. Và một điều nữa Quỳnh Nga muốn nhấn mạnh đó chính là yếu tố về mặt kỹ thuật. Hãy luôn chú trọng vào yếu tố kỹ thuật của chính mình. Yếu tố kỹ thuật là yếu tố quyết định sự đẹp hay không đẹp của một sản phẩm phun xăm. Đừng mải mê chạy theo các loại máy phun xăm. Cho dù các bạn có thể đầu tư những loại máy phun xăm rất đắt tiền đi chăng nữa, nhưng với kỹ thuật yếu kém thì cũng không thể nào tạo ra được một sản phẩm phun xăm xuất sắc đâu. Hy vọng rằng những chia sẻ vừa rồi của Quỳnh Nga hữu ích với các bạn. Các bạn đừng quên like, bấm chuông và theo dõi các kênh của Quỳnh Nga nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Bye bye!